xuống rồi. Ê, nhưng mà chở đêm cái em ạ. Quyết ơi, cho bao ý đi. Đây kìa. Bà là bánh nhá. Cố gắng lên, thành công rồi. Các bác làm Sao bị chia? bà chủ tịch đâu nhỉ, tí ra phỏng vấn đấy. Bà chủ tịch xuống thế kia rồi. Bà nào? Nguyện. Có nào? Bây giờ mình như phỏng vấn sáng cũng được à? Sáng ấy đánh theo bài không có đây trời cứ trời đến thôi rồi. Đúng rồi, đã của chủ tịch thì phó chủ tịch. Phá giỏi đi chứ không phải chuyện là giải. Tuấn ta bổ rồi. Đá ở chỗ kia đấy kìa. Cái loại đấy nếu mà không về Nó hết rồi thì quay. Cái này cứ tao rồi bỏ ra. Kéo một cái nữa kìa. Kéo anh. Bấy luôn. Kéo anh một bao đây. Không phải bán. Không phải bán. Thôi một cái đường dài ấy. Đường dài đang kéo từ đây các bạn. thôi được rồi, lên cao rồi. Đâu đây? Cái gì đứa nào đằng la đấy. Đứa nào đằng la nó đâu cái đầu cái gì đỏ đỏ giữa đông này. Mộ cái gì? Hả? Mộ nào đấy? Kia đây. Nhà kia. Em mộ của không chuẩn không? Cây mắt cái tiếng phẳng. Không mang ra năng nào đấy điện không còn được. Đây. Lật lại bằng kia. Bốn hàng á. Lật lại chỗ kia ra cố. Nhìn này thì to hơn cả. Xa ra đi đào sát cỏ thế này. Đào gì trong ngoài. Ngoài đào đâu? Ở thì đấy, chỗ đấy đi ra nhưng mà đừng sát vào đây quá. Đang đâu tại không có đâu. Nhớ là kia là đấy mà. Đây bắt Đất còn nhiều ở dưới đất đây, đất lên đây này. Không có nói một là xa ngoài đấy. Kệ mẹ nè, cứ việc mình làm lúc nào đấy. đây đấy mà cái gì? Thải đây đi. Không được, đây. Không đấy. Đừng chớ mua là cơ bản nha em. Đây ban. Tạm cơ bản. Cái của tôi nó mất cái thế là có nào. Nhưng mà nó lên tầm 50 phần nữa. Có vào đây cái rào thì có một tí đâu cũng quét. May nó không cấy thì lấy cái này đi. Cứ tiếp tục lên, không trùng lên thôi à. Đây là chưa, đây là tràn mạnh như vậy. Thế nếu mà nó tràn hết cả trên này thì làm. Chị Mát ơi. Chị Mỹ Trinh xuống cho một hạt đồn cát luôn đấy. Đồn cát này nó Đi. Mà từ trước giờ chị nhiều kiểu nhìn cái bố ở đâu. Sao rồi? Đứng ở đây làm gì? Cắt tay thì thẳng đứng này. Điều con điều mấy cái bà này lên trên này đây cứ đây để cho bà tháo ra kiếm khắc người ta một phần thôn phải trách nhiệm bí thư này tôi ôi ôi mát rồi bằng kia người ta làm gì kia muốn đấy trên cây muốn nước nào đang cho đi cháu kia chứ là nước anh em mày uống ăn nữa uống nước này nó tỉnh người giải ra để run lên run tuần ấy. sao bác chẳng này
phải gợt ra. Phải gợt ra mới đổ lung lung cây cái thôi. Lung thế xong bắt đầu rút theo cái chiều này này. Cái thử ấy. Cái thử ấy rồi rút theo cái chiều này. Đấy. Đây, rút theo chiều này. Nói rồi đấy. Theo chiều nó. Đây là chắc. Hai chị em. Đấy chắc. Đây để bà gợt cái này cho chắc. Đi được lâu. Bà gợt hết ra đi, đổ con nữa chứ. Hả? Chưa cài cắt cái. Ừ. Đấy. Cây này đấy rút ra đấy, đấy đang gần đấy. Cái bãi này khô thì chúng mày đi nó cũng bẩn. Đây gãy củ đây. Gãy củ đây rồi. Như này kìa. Thì mai hôm nào nắng mà bán này bán rau. Vâng. Nay như con. Thì con đấy có ít củ hơn. Nay gạt đấy. Đấy. Lúc này. Mưa ẩm này dốc nó dễ. Đấy, lung thế. Đấy, ra lên đây là nấy, rung dần lên này. Đấy, rung rút củ về kia kìa. Củ lan về ngày thì lại rút về đằng kia kìa. Rút về kia này, rút thế là rút ngược, rút về đằng kia kìa. Đấy. Đấy. Cái con nó ngả nghiêng rồi thì cứ dỡ dần. Thật. Ừ, thế bảo nó mưa bão nó ngả nghiêng rồi. To cái này không? Ừ. Rồi ít nữa to nữa. Đây là bà cao hả? Ừ, sang tháng còn to nữa. Đưa bà cao. Cầm cao. Đưa bà cao chứ. Đây nhỉ. Rung đã. Rung. Ôi được rồi. Đấy. Đấy. Cái này chặt đấy. Đấy, lung nguy được đấy. Đây, lung rổ đằng này, rút đằng này. Rút về đằng 3 bên này. Rút về bên này. Cái củ lan đằng đấy, đấy. Đấy, con bị sai đấy. Thế thằng ấy tay đâu kia nó chặt nào được. Đang được đấy. Ừ, đấy. Này mà nó khô ráo thì nhìn đẹp lắm. Ừ, nó mà khô thì nó nhẵn mà nó không có đất cát mưa như này mà này. Đây, củ lên này, cái con này, củ lên để ăn đằng này thì cháu rút về đấy. Lung lên, cháu rút về đấy. Rút lên nó không gãy. Đấy, rồi. Thế tí cho tôi bóng cân trong này bỏ toạt vậy. Đấy, đây là bà vớt trong đây cho nó gọn. Ông Thủy đâu đây? Một cây mà nhiều củ cái kia kìa. Ừ, thế nhưng mà sang tháng là củ to đẹp lắm, nó cứ thẳng đẹp lắm, năm ngoái dở thích lắm. Buộc vào. Đấy, thế này là 5 cân cho, đấy cho củ này vào cho tươi. Đấy, thế. Thế này trong này phải đổ vào lồng đấy cuối. Gì? Đổ ở ngoài ấy, bà có đổ ở ngoài.
Cái đất nó bẩn quá chứ không thì là đi. Chứ không thì là nó cái dốc còn tuột ấy, một hôm nó khô, đất nó cái dốc còn tuột. Cháu nhìn nào bà được chưa? Hôm nào mà lấy nữa thì lại lên lấy cho bà nhé. Vâng. Thế là đầu sao đầu bị đen. Ấy rồi đi cho thêm củ này. Cái mới lưng lên đấy, đẹp nhỉ. Cái bãi kia kìa là nhà em còn đổ như giặc càn ấy, nó còn quật ngang quật ngửa lại. Cái bãi này nó còn hơi ngả ngớn đấy. Cái này nhá, các cháu lấy nhiều bà cứ tính này cho nó dễ. Có 3 cân bà cứ lấy cho 10.000 cân. Phải không? Cân như cái cây củ chắc mới bí ác. Hai cây, mấy cây đứng mới có để mà. 2 cây đứng liền mày vắt áo thì chắc đứa nào nó rủ một cây lên nhưng mà chắc củ bé thì nó cũng bỏ lại. Nó gãy đấy sao ấy. Càng bé càng ngon. Đấy, đèo chuột nó đèo khỏe ghê gì nó đèo. Đấy, nó đèo. Đẹp quá rồi. Đấy, một thế làm sạch đi cháu. Cầm nó đỡ bẩn tay. Xấu về để ăn. Không ăn nói bà đấy. Như bà rửa thế này. Thế này có mấy củ bé bà rửa đây nó sạch. Thôi như bà tắt quầy nhá. Bà xin tí nước thằng cu con ạ. Bà xin tí nước bà rửa cái tay. Đấy củ sắt.
cạnh nhau. Trong con miếng hỏi đấy. Đây của con bé. Con miếng hỏi xong cũng canh miếng thuốc đấy. Còn là bán đồ ngon lắm. Nhanh đi chân lên. Không ngon đây em ngủ một tí ra đây đây. Sẵn đây. Bà, quay lên bà. Kéo cắt. Nhà mình lũ lụt không ảnh hưởng gì bác nhỉ? Ở đây may là không ảnh hưởng gì. Vâng, thế từ hôm đấy là anh Tuấn về đây ở không hay là lại vẫn dưới kia ạ? Không, nó có về đâu. Lúc đi nó có về đâu. Tiếp thật cái anh này. Cháu xem có cách nào không? Hai cháu nữa. Dạ vâng ạ, con xin. Xem có cách nào không để làm cho nó về. Cái này, hôm qua con nằm con ngủ rồi, con suy nghĩ rồi. Còn cái hôm mà anh Tuấn say rượu đấy, anh Tuấn cũng ấy với con. Còn tí uống như anh cho nó quên hết đời. Không gì phải buồn đi ạ. Buồn.
Uống đi anh. Anh sao đấy? Anh ơi, anh Tuấn ơi. Phải say quá. Anh ơi, em dìu anh vào nhà nhá, vào phòng nghỉ nhá anh ơi. Anh ơi, em dìu anh vào phòng nhá, anh ơi. Anh cẩn thận em. Được đó, anh đi. Anh có đau đầu không anh? Anh ơi, anh Tuấn ơi. Anh sao? Anh ơi. Tiến đi. Anh ok sao anh? Sao em lại ở đây? Anh làm gì anh không biết à? Thế nên là con có suy nghĩ là bây giờ đưa em đây, con đưa đứa em của con đây, nó đang có em bé đây, thì con định là con có bầu, xong rồi bắt anh Tuấn trách nhiệm để bỏ cái con bé Hoài kia đi. Dạ vâng. Con có bầu, đúng rồi đấy. Thì may ra là con kia nó biết điều thì nó sẽ tự bỏ đi, chứ nó không đeo bám anh Tuấn nữa. Thế là bảo em này nó thử thai cho. Vâng ạ. Con lấy cái que thử thai đấy. Vâng. Con nhớ là con có bầu. Vâng, tại vì cái hôm say rượu đấy là anh đấy cũng con rồi ngủ với con. Vâng. Thế là con cứ làm theo cái đấy nhá. Tức là bây giờ con sẽ cho đứa em con thử thai, xong bắt đầu mẹ gọi luôn cho anh Tuấn để anh ấy về. Vâng, con chuẩn bị hết rồi, hôm qua con suy nghĩ lại, em đi ấy cho chị nhá, thử cho chị đi. Đó, bây giờ bác điện luôn cho anh ấy đi. Thế để giờ bác điện cho nhé. Vâng ạ. Alo. Vâng. Có chuyện gì mà? Về luôn à? Chuyện gì mà gấp thế? Vâng, em về luôn. Vâng. Chuyện gì mà về luôn? Em xong rồi đấy. Được rồi, lên rồi, 2 vạch rồi. Thế không có gì em đi về nhá. Thế thì em về nhá, cảm ơn em nhá. Bye bye em. Bao cái 2 vạch đỏ au rồi cái này. Đấy. Cái này anh Tuấn mới tin này. Được rồi đấy. Bác điện anh Tuấn cho. Bác điện nãy rồi. Vâng ạ, thế chắc anh Tuấn đang về rồi. Vâng. Nhá, nhớ bác. Hai bác cháu cùng kết hợp vào. Để lần này á. Lần này chắc con kêu nhắm xuống. Vâng. Để cho trưa đi. Ghét. Anh. Chuyện gì mà bọn về gấp đấy? Cứ về đây ngồi đây là mẹ khác nói chuyện. Chuyện gì mà... Thì có việc gì ấy? Đây con xem cái này đi.
Đấy. Quyền thử thai của ai đây? Của Tuyền chứ còn của ai. Đấy. Hôm con rượu vào rồi con về con ngủ với Tuyền, bây giờ nó có bầu rồi đấy. Giờ con định thế nào? Con định trốn trách nhiệm à? Nói nào đấy, con làm gì đâu mà lại có bầu rồi. Con rượu vào con có nhớ cái gì? Chắc chắn là không phải. Chả phải là gì? Anh làm gì anh làm gì em anh không nhớ mà anh bảo là không phải. Đấy, không bây giờ con đi uống rượu về con say rượu. Thế là con về thì con gặp Tuyền ở đâu ấy, con mới rủ nó vào đâu rồi con ngủ với nó, giờ nó có bầu thì con phải chịu trách nhiệm với nó chứ. Nhưng con có làm gì đâu mà. Giờ con lại không nhớ à? Con thử nghĩ lại xem, con nhớ lại xem. Đây giờ Tuyền nó mang lên nó bảo mẹ đây. Nó có bầu 2 vạch đỏ chân chót như thế này rồi. Nhưng chắc gì đã phải Tuyền thử hay của ai? Của Tuyền chứ còn của ai? Anh không tin đưa em đi khám. Anh đưa em đi khám luôn. Đấy, giờ con làm nó ra như thế sự này rồi con phải có trách nhiệm với nó. Con không thể bỏ nó được. Đọc cái này con không tin. Không tin thì con đưa nó đi khám luôn đi, xong con có tin không? Giờ con rượu con chè vào con không nhớ. Lúc đấy con say nhưng con nhớ lúc đấy con mơ màng con nghĩ tưởng ngủ với Hoa mà. Hoa đâu mà đây con chỉ nghĩ thế thôi, còn thực chất là con ngủ với Tuyền không phải ngủ với Hoa. Tuyền nó một Tuyền. Chả Tuyền, không Tuyền thì giờ cái gì nó ra đây? Chắc chắn không phải. Nếu anh không tin anh đưa em đi lên bệnh viện khám luôn. Rồi chắc chắn sẽ phải đưa lên. Vâng ạ. Đấy. Giờ rõ rành ở đây rồi còn bảo là không cái gì. Không đúng. Anh định bỏ chạy trốn trách nhiệm. Bây giờ con uống rượu say về thì con cứ mơ màng là con nghĩ là con ngủ với Hoa thôi, nhưng mà thực chất là con ngủ với Tuyền. Đấy. Giờ cái hậu quả nó như thế này, giờ con định trốn tránh. Được mùi quen này làm sao con tin được? Thế con cứ nghĩ lại đi xem là có phải hay không. Chắc chắn là Tuyền nó lại dựng lên được như thế này. Chắc chắn không phải. Thế con cứ nghĩ lại đi xem là cái hôm đấy con ngủ với ai. Anh nhất định anh phải kiểm tra lại thử lại xem thế này, anh không tin được. Anh, nếu anh cảm giác đấy, anh không thấy tin tưởng em ấy, đây không phải là con của em ấy, thì em không cần anh có trách nhiệm với em đâu. Em sẽ tự nuôi con một mình, em không cần anh nữa. Mối quen anh tin nào được? Em không cần anh. Con ơi. Dạ. Con sẽ hiểu được đấy. Nó tin. Nó vào. Nó nói nó tin. Vâng, con tin hết. Nói đi. Đấy. Giờ con làm như thế nào làm? Tuyền nó có bầu rồi. Giờ làm thế nào làm để có trách nhiệm với nó. Bầu thì nhớ đi, Tuyền là lấy quen này của ai thì làm sao? Chính thức là của con rồi, không còn của ai nữa. Đấy, bây giờ làm thế nào phải có trách nhiệm với Tuyền mà với con của con đấy. Con cũng không tin. Thế Tuyền đâu để bảo đi con đi khám lại. Nó dỗ nó về rồi. Mày bảo thế nó không cần thiết thì đến mày nữa rồi. Nó về nó tự nuôi con nó một mình đấy. Muốn làm nào làm, nhưng mẹ không thể bỏ cháu nội của mẹ không có bố nữa được. Không, con không tin. Con nào con phải đưa đi khám lại mới cho thử lại xem nào. Thử lại cái gì? Được mối quen này bây giờ gọi con về bắt con đấy là con ai mà tin. Đấy, sáng nay nó lên đây. Nó khóc mếu rồi mẹ bảo nó thế đi mua que thử về thử, mẹ còn đưa nó đi thử đây. Nó thử 2 vạch đỏ chót thế này con còn chối cãi cái gì. Sáng từ lên thử. Còn nó lên đây nó thử còn gì đã. Hôm nào con phải thử tận mắt, con thử, con xem thử mới biết mới tin được. Con thử cái gì nữa? Đây nó trực tiếp nó lên đây nó thử chứ có phải nó thử nó cầm ở đâu đến đâu. Con không tin, con vẫn phải kiểm tra lại. Bây giờ như thế lại bác con tin thì con tin nào được. Đấy, rồi con muốn làm nào làm. Giờ con cứ trốn trách cái trách nhiệm là thế nào. Không, nhất cái con không tin. Giờ làm rồi lại không chịu trách nhiệm. Nhiệm nhưng con phải xác minh lại đã xem mà chuẩn không đã gì. Mẹ từ trước đến giờ ấy, mẹ là người hẳn hoi tử tế, mẹ không có lừa lọc ai đâu, nên con đừng có mà cái thái độ như thế là không được đâu.
Cái này vớ va bạn con tin. Con Tuyền hôm nay con sẽ bắt Tuyền đi thử trước mặt con xem nào. Hóa ra gì đấy của con nhớ kỹ không đấy, con không làm gì. Thì con ra là con có nhớ cái gì đâu mà con chả nói thế. Thôi, kệ cái đấy thì con không biết đâu, con đi làm ấy. Đấy. Rồi muốn làm nào làm, suy nghĩ cho nó kỹ rồi mà đừng có trốn tránh trách nhiệm. Vô lý, mình nhớ rõ ràng đấy là mình không làm gì mà sao để lại có bầu được nhỉ? Chắc chắn mình không làm gì, mình làm mình không biết. Hay có âm mưu gì ở đây không biết à? Vô lý thật. Tuyền mới đi đâu giờ mình điện thử để cho đi khám ấy xem. Chắc chắn là không là của mình. Điện thì đâu không có máy nhỉ? Máy này. Tài thế nhỉ? Đi đâu mà điện không nghe nhỉ, để bảo đi khám ấy mà. Thôi kệ, cứ lên chỗ Hoa rồi đã. Lên bảo Hoa xem nó là mình tin chắc chắn đấy không phải của mình nhớ hôm đấy là mình chỉ có uống rượu say nhưng mình chỉ ngủ, mình không làm gì đâu mà có bầu được. Vô lý. Để lừa mình chăng? Thôi kệ, cần tiền áo phải gọi cho mình. Ôi. Đây. Anh đến à? Anh lên chưa? Anh vừa lên lúc mà vừa lên xong.
Thế à? Thái bọn anh của mình này. Tại em đi đâu? Không có nhà ấy. Không thấy nhà. Em chắc là chạy đâu mất rồi. Anh có đấy. Thế nên ốm cái gì mà anh ngủ sớm. Không, em nằm nghỉ cái trưa đâu, nằm nghỉ đỡ mệt đấy nhỉ. Thế anh lên có việc gì không? Sao không thấy gọi cho em? Anh đang tiện đường đi lên thẳng đây. À thế à? Thái có nhà. Thấy không ạ, chắc không, vừa bảo là chị nghỉ đi em ngồi ngoài này chơi tí, chắc là chạy đâu. Thế nó không đi làm gì à? Vậy em vừa đi nổ sắn về nên là mệt, đi nằm nghỉ tí mà. Trời đã sao? Em mưa hay sao? Anh sao nay anh buồn đấy? Tí chuyện. Nhưng có chuyện gì anh? Có chuyện gì? Em có tin anh. Em có. Thế kể cho em nghe xem nào. Kể cho em nghe xem nào. Kể em không được buồn nhé. Hả? Vâng. Tin anh nhé. Tin anh. Vừa nãy lúc mẹ anh gọi anh về thì có cả Tuyền đấy. Thế là mẹ anh cho xem qua thử thai thì có 2 vạch bảo đây là của Tuyền. Bảo là cái hôm mà em còn nhớ cái hôm mà anh cầu hôn em xong mà anh uống rượu xong anh lên giường ngủ ấy, anh Tuyền lên ấy. À cái hôm đấy em với Thái vào đấy phải không? Nhưng mà anh nhớ là anh không làm gì cả. Thế giờ Tuyền lại cứ đổi cho đấy là con của anh. Em có tin anh không? Anh không làm gì. Tin anh mà. Thôi anh Cảm ơn em. Anh không làm gì, anh không sợ đâu. Nên là anh cứ yên tâm. Anh ạ, chị Tuyền đấy cũng nhiều ấy lắm. Chị Tuyền ấy nhìn danh ma lắm đấy, nên là anh cũng cứ phải cẩn thận nhé. Với lại mình không làm không sợ anh ạ. Cảm ơn em. May mà em tin anh, không thì anh không biết làm nào. Nhưng mà có khi nào chị đấy lại thông đồng với mẹ không? Cái này anh không biết được. Anh bảo là để vườn anh điện cho để đưa đi thử khám thai lại nhưng mà không nghe máy. Cái này anh phải điều tra lại, xem xét lại xem nào không. Cảm ơn em đã tin tưởng anh nhé. Thế giờ nào hôm nay em thấy lên thấy buồn thế? Phải lên gặp em cái xong để nói em cái biết cái xong sợ Tuyền lên đây lại để làm gì em thì anh lại sợ Tuyền, anh phải lên bảo em thế xong sợ Tuyền lên đây lại làm loạn lên trên này lại nói em. Em không sợ đâu anh ạ. Mình không làm gì sai trái mình cũng chả sợ đâu. Cảm ơn em nhé. Anh không được lừa em ấy nhá. Không lừa gì em. Anh lừa gì em đâu. Thế anh ơi, thế anh làm cái đó để em sao bóp á? Thế anh đang mệt mỏi lắm. Sao bác anh ạ? Có biết làm không? Có, anh làm đấy. Ôi. Phải nằm gối đầu này em không xoay qua đầu đây, anh gối đầu đây. Vấn đề. Đấy. Thế nên em không xoay bóp được. Đấy, thế. Em. Đồ con gái chả êm anh. Sướng không anh? Dễ chịu hơn nhỉ? May quá có em không? Để chịu hẳn. Này mà gội đầu ấy. Gội đầu sướng lắm.
Mặt anh lắm mụn đấy, lắm mụn ruồi này. Em gì? Không, em không làm gì đâu. Hả? Không làm gì. Rồi, Đỡ hơn. thế anh nằm ngửa ra để em mời cho, em đứng lưng ra. Đứng lưng. Vâng, cho đỡ đau đầu và không thoáng đầu óc anh ạ. Em lấy một tí đây nhá. Đấy. Cái này ấy sướng lắm, anh thoải mái hơn không? Có. Buồn. Buồn đấy. Này nhá. Da anh dày thế. Anh có hay đi massage không? Thỉnh thoảng. Chưa? Thôi rồi đó. Được rồi đi. Vâng, các anh nằm nghỉ đi. Đi ngon đấy. Thôi anh cứ nằm nghỉ nhé, để em đi ra ngoài kia tí. Thôi nằm cái ôm này. Dạ. Nằm cái ôm này. Thôi anh. Thôi gì? Ngủ nhé. Vâng, thế anh ngủ đi. Thế anh ngủ đi.